lỗi xe máy chạy bị lắc bị lạng bắt nguồn từ việc áp lực của bánh trước thấp và phần lốp xe bị non hơi nguyên nhân nữa là do vành xe máy của các bạn bị cong lốp xe bị phồng và đảo không đều và bị lệch do lốp cao su ở đầu bị hư hỏng hoặc bị vỡ do trục càng và trục bánh trước và sau đã không được siết chặt